Playlist này được bạn Minh Quân gửi tặng bạn Xuân Lan với lời nhắn: em à, anh sai rồi, cho anh xin lỗi, anh yêu em nhiều lắm. Today Playlist, nơi gửi gắm yêu thương. Chào các bạn khán giả vô cùng dễ thương và đáng yêu của chương trình Today Playlist. Ôi chà chà, hôm nay có cái sự kiện gì đặc biệt mà Hồng Anh chúng ta lại phấn khởi và hồ hởi đến như vậy đây? Đâu có gì đâu, chỉ là một tuần làm việc vất vả đã trôi qua rồi và ngày Chủ nhật đã đến. Giờ là giây phút mà Hồng Anh sẽ được thư giãn thật thoải mái, nghỉ ngơi thật yên tĩnh, ngắm nhìn trời xanh, mây trắng, hoa cỏ. Ôi chao, mới nghĩ đến thôi là đã cảm thấy dễ chịu và thoải mái biết bao nhiêu. Trời ơi, hôm nay còn có người dành luôn phần thơ ca của mình rồi kìa. Coi bộ tuần này của Hoàng Anh hơi bị vất vả đấy. Ừ, đúng rồi. Chứ Hoàng biết không, tuần này á nha là Hoàng Anh vừa phải làm kiểm tra nè, vừa phải thuyết trình nè, rồi lại phải chuẩn bị thực tập nữa. Ôi, mệt mỏi vô cùng luôn á. Cả tuần chỉ mong đến ngày Chủ nhật thôi để được nghỉ ngơi và ngủ cho thiệt đã. Nè, mỗi tuần chỉ có một Chủ nhật thôi, tại sao Hoàng Anh lại phí phạm vào chuyện ngủ không chứ? Vừa bỏ lỡ biết bao nhiêu thứ hay, lại vừa bị tăng cân nữa đó biết không? Đâu có đâu, người ta nói hả, ngủ là tốt cho sức khỏe mà, tăng cân cái gì. Hoàng Anh còn muốn ngủ nhiều nữa đó, nhưng mà không ngủ thì sẽ làm gì hả Chí Thuận? Để Chí Thuận sẽ nói cho Hoàng Anh và các bạn khán giả biết một ngày Chủ nhật tưng bừng và tràn đầy ý nghĩa là như thế nào nhé. Các bạn thân mến, ngày Chủ nhật luôn là một ngày rất được mong chờ trong tuần, vì đây sẽ là ngày chúng ta dẹp bỏ hết những phiền muộn lo toan của cả tuần vừa qua để chào đón những phút giây thật thư giãn vô cùng thú vị bên cạnh những người thân của mình đúng không nào? Và với playlist mang tên Chủ nhật vui, bạn Trần Thiên Vi ở quận 3 sẽ chia sẻ với chúng ta về ngày Chủ nhật của bạn. Hãy dẹp bỏ hết mọi lo âu, cùng bước bên nhau trong một sáng Chủ nhật đẹp trời, cùng nhảy múa để cảm nhận cuộc sống này tươi đẹp biết bao. Sáng nay trời chợt se lạnh, thu đã về ê, đường phố vắng tênh. Ôi sáng Chủ nhật vắng tênh se lạnh, nhớ người yêu thật nhiều. Thấm thoát một tuần trôi qua, lại tới ngày Chủ nhật gặp nhau cùng nói lên những lời yêu thương, đến đây vui cười sớm đam mê. Tối qua cô bé ấy đang nói lời chia tay, còn nguyên nơi phút giây đau nhói lòng. Nốt nhạc bay lang thang trên những phím đàn, oh oh oh, bay thật xa. Trong ngoài hiên thật xa để luôn được thấy bóng dáng người, và anh vẫn còn có em bên mình. Hồng vực bước đi để người em yêu luôn được thấy chân trời mới.
Tối qua cô bé ấy đang nói lời chia tay, còn nguyên nơi phút giây đau nhói lòng. Nốt nhạc bay lang thang trên những phím đàn bay thật xa. Chờ ngoài hiên thật xa để luôn được thấy bóng dáng người, và anh vẫn còn có em bên mình. Hồng vụt bước đi để người em yêu luôn được thấy chân trời mới trao. Ngoài hiên thật xa để luôn được thấy bóng dáng người, và anh vẫn còn có em bên mình. Hồng vụt bước đi để người em yêu luôn được thấy chân trời mới.